Xin chào anh em, thì mình đang có ở đây chiếc DJI Mic Mini, nó vừa được ra mắt cách đây ít phút thôi. Thì đây sẽ là một cái phiên bản có cái kích thước nhỏ hơn 1/2, giá cũng sẽ thấp hơn 1/2 luôn. Thì hãy cùng mình tìm hiểu xem là cái mic này làm được những cái gì và tại sao nó sẽ là cái chiếc mic rất đáng mua trong thời điểm sắp tới. Mình đang có một cái bản full combo có 2 mic và 1 receiver là nằm trong cái hộp sạc như thế này, và kèm theo đó là một cái túi có rất là nhiều những cái phụ kiện bên trong. Và mình đã có một cái video unbox cái sản phẩm này, nó có những phụ kiện gì và đi kèm với bông lọc gió và những cái đổi mới của bông lọc gió nó như thế nào, thì anh em có thể tham khảo thêm cái video đó. Thì trong video này mình sẽ tập trung nói về cái việc là mình đã sử dụng nó như thế nào và chất lượng âm thanh, cũng như là một số những cái vấn đề mình nghĩ ngay khi mà mua một chiếc mic DJI Mini mà nó có mức giá rất là phải chăng. Thì bây giờ mình sẽ bỏ hết những cái này qua một bên. Âm thanh anh em đang được nghe là thu trực tiếp từ cái mic mình đang đeo đây, DJI Mini. Nó có một cái ngoại hình rất là nhỏ và trọng lượng nó đâu đó khoảng 10 gram thôi. Nó có thể dễ dàng gắn lên trên áo của anh em mà không làm cho cái áo của anh em nó bị biến dạng. Giống như là mình đang mặc một cái áo sơ mi khá là mỏng thôi, thì nó vẫn có thể bám lên và cái áo mình nó vẫn thẳng. Đó là một cái lợi điểm rất là lớn khi mà anh em sử dụng DJI Mic Mini. Và tại vì không phải ai cũng muốn sử dụng mic lab, mic cài áo, mic lavalier thì người ta thường sẽ sử dụng mic wireless như là một cái công cụ truyền âm thanh không dây thôi. Và cái mic người ta thường xài để có cái chất lượng âm thanh cao đó là mic lavalier, và cài lên áo như thế này, nó vừa nhỏ, vừa không trễ áo và vừa có chất lượng âm thanh cao hơn. Nhưng mà bù lại chúng ta sẽ phải rắc rối hơn mang theo một cái mic, và đặc biệt là khi mà setup là phải luồn qua luồn lại để đủ thứ chuyện trên đời hết á. Cho nên là những cái mic wireless sau này nó ngày càng nhỏ hơn, ngày càng dễ sử dụng hơn và nó càng đơn giản hơn, giống như là DJI Mic Mini. Mặc dù cái phiên bản full combo này nó có rất nhiều phụ kiện đi kèm nữa, đó là bông lọc gió, đó là cáp kết nối, là một cái túi khác nữa, nhưng mà mình thường sử dụng mình chỉ đem đúng một cái hộp này thôi. Thì trong cái hộp này nó sẽ chứa được cả 2 cái mic, một cái receiver, 2 cổng kết nối UVC và Lightning, kèm với đó là một cổng dây 3.5 ra 3.5 để anh em sử dụng với máy ảnh như thế này, là chỉ trong cái hộp này thôi. Thì đây là một cái sự rút gọn rất là đáng khen của DJI, và anh em không cần phải đem lằng nhằng một cái túi rồi dây nhọ tùm lum hết, cứ một cái hộp như thế này. Và đặc biệt là cái hộp này không chỉ là vật để chứa mic dây mà là còn cái hộp để sạc. Anh em có thể sử dụng lên đến 48 giờ ghi âm khi mà gắn với cái hộp này. Có nghĩa là trong cái hộp này nó sẽ có 2 mic ha. Khi anh em xài hết một mic thì anh em có thể sử dụng tiếp cái mic còn lại, giống như là nhân đôi cái thời gian sử dụng lên vậy. Và trong lúc đó thì cái mic còn lại đang nằm trong hộp nó cũng được sạc luôn. Và gần như là mình chưa bị hết pin trong lúc mà đang quay lần nào hết. Khi mà mình quay xong mình chỉ cần cắm UVC ở đây, sạc cho cả mic, cả receiver, 2 mic luôn. Nó cực kỳ tiện lợi, và cái độ nhỏ gọn cũng như là cái thời lượng pin là hai thứ DJI Mic Mini đang làm rất tốt và làm cho mình cảm giác yên tâm hơn trong mỗi shot quay, không cần phải suy nghĩ quá nhiều. Và đặc biệt hơn ở trong khả năng kết nối thì DJI Mic Mini còn được trang bị DJI Osmo Audio. Thì DJI Osmo Audio là một cái định nghĩa về một cái hệ thống âm thanh của DJI được trang bị cho những cái thiết bị DJI sau này, giống như là Pocket 3 hay là DJI Action 4 này, DJI Action 5 Pro. Có nghĩa là khi mà anh em để cái DJI Mic Mini gần những cái thiết bị này, Pocket 3, Action 4, Action 5 Pro, và sẽ có một cái cửa sổ pop up lên để cho anh em biết là có một cái mic đang ở gần và anh em có muốn kết nối hay không. Nó sẽ không sử dụng cái kết nối Bluetooth giống như truyền thống nữa, và nó sẽ mang lại cái lợi ích gì? Đầu tiên là kết nối nhanh hơn, đơn giản, ít tốn thời gian nhưng mà hiệu quả cao hơn. Thứ hai là DJI tự tin khẳng định rằng cái DJI Osmo Audio này nó sẽ có cho chất lượng âm thanh cao hơn khá là nhiều so với lại cái kết nối Bluetooth truyền thống. Vấn đề trăn trở tiếp theo của mình đó là sự ổn định của chiếc mic này. Nó có thực sự ổn định khi sử dụng trong rất là nhiều trường hợp hay không? Đặc biệt đây là một chiếc mic không dây, thì cái thứ quan trọng nhất của nó không chỉ là chất lượng âm thanh mà là còn cái chất lượng của cái sóng truyền âm thanh. Nó có giải quyết được những cái vấn đề, những cái trường hợp mà mình sử dụng hay không. Thì bây giờ mình sẽ đi xuống ở bên dưới để mà sử dụng, để mà test thử trong một vài trường hợp. Bên cạnh đó là mình cũng sẽ thử luôn cái tính năng noise cancelling, có nghĩa là nó sẽ giảm bớt cái tiếng ồn môi trường để anh em có một cái chất lượng giọng nói nó tốt hơn ở trong video. Thì bây giờ cùng mình đi xuống dưới nha. Rồi, hiện tại đây là một trường hợp mình đang đứng ở giữa một cái workshop và mọi người có thể thấy là rất là đông người ở đây.
để cho anh em dễ hình dung hơn thì bây giờ mình vẫn sẽ đứng ở vị trí này và mình bật tắt cho anh em nghe là cái mức độ chống ồn nó sẽ đến đâu và chúng ta sẽ bớt được những cái âm thanh gì. Thì khi mà mình bấm cái nút nguồn anh em sẽ nghe một cái tạch đó, và âm thanh nó sẽ được dim xuống như thế này. Mọi người sẽ vẫn nghe được tiếng ồn, vẫn nghe được những cái tiếng nói chuyện và vẫn có tiếng gió, nhưng mà nó sẽ nhỏ hơn một chút. Thì bây giờ trong lúc mình đang nói mình sẽ bật lại để anh em có thể thấy được là độ ồn nó sẽ ở cái mức nào, và anh em cũng có thể can thiệp vào cái noise cancelling này. Nó sẽ có hai mức là 1 và 2, và lúc đó anh em có thể tăng thêm một chút xíu nữa nếu như cảm giác rằng cái môi trường của anh em đang quá ồn. Ok, thì đây là cái trường hợp mà mình nghĩ rằng rất là phổ biến luôn. Anh em cầm một cái Pocket 3 kết nối một cái mic và anh em đang đi trên đường, phía bên trái mình đang là đường xe rất là nhiều. Thì bây giờ mình sẽ vừa đi và vừa bật thử cái tính năng chống ồn giống như cái trường hợp trước thôi. Thì đèn vàng nó đã sáng, anh em thấy không? Nó sẽ có một cái khoảnh khắc mà anh em dim xuống và nghe được cái âm thanh môi trường nó giảm xuống một tí. Đó, mình vẫn đang đi và anh em có nghe được cái tiếng xe không? Thì bây giờ mình sẽ bật tắt liên tục để anh em có thể nghe được là nó sẽ tác động như thế nào. Mình đang đi càng ngày càng gần ra ngã tư thì đó, âm thanh của xe ngày càng nó sẽ càng rõ hơn. Đó, anh em mới nghe thấy tiếng đèn kèn xe, thứ nhất là kèn xe, thứ hai là tiếng động cơ, và mình đang không có bật cái tính năng chống ồn. Bây giờ mình sẽ bật lên nè. Đó, thì ở cái scene này mình sẽ bật tắt liên tục để anh em có thể nghe được là nó sẽ chống ồn như thế nào. Bây giờ mình sẽ mở lên. Đó, xe đang di chuyển qua một cái xe rất là ồn luôn. Bật lại. Đó, thì chắc chắn rằng anh em sẽ nghe một cái tiếng dim xuống hoặc là lớn lên của âm thanh môi trường. Và cái mức này anh em có thể chỉnh được, như mình đã nói thì nó sẽ có hai mức. Nếu như muốn chống ồn tốt hơn thì có bật lên mức 2. Ok, thì đến với cái mức chống ồn thứ hai, chúng ta sẽ có khả năng nó mạnh hơn và bạn sẽ ít nghe được cái tiếng xe cộ, động cơ này kia xung quanh mình đang rất là nhiều, tại vì mình đang đứng ở ngã tư mà. Và mình có gắn thêm một cái bông lọc gió để nó hạn chế thêm những cái tiếng gió ở ngoài đường mình đang đi. Thì bây giờ mình sẽ bật cái khả năng chống ồn mức 2 lên. Đó, thì ngay khi mà mình bật lên, cái hiệu ứng chống ồn nó sẽ dim xuống mạnh hơn rất là nhiều. Và có thể là cái giọng mình nó sẽ hơi nhỏ đi một chút ha. Đó, cái khu vực này hiện tại đang có nhiều tiếng động cơ. Mình sẽ bật lên lại để anh em có thể nghe được là nó cực kỳ ồn. Mình đang cố gắng phải nói lớn hơn bình thường một chút xíu so với lại khu vực bên trong một tí, là mình sẽ thử ha. Rồi, có một đoàn xe đang chuẩn bị tới thì bây giờ mình sẽ bật cái tính năng chống ồn lên để anh em nghe lại một lần nữa nè. Cái đoạn này mình sẽ bật tắt liên tục để anh em có thể thấy được là cái khả năng chống ồn nó sẽ như thế nào. Đó, liên tục có một cái đoàn xe đang chạy ngang qua, là rất là nhiều xe máy đang chạy sát bên mình thôi. Mình cách mặt đường đâu đó khoảng có 1 mét mấy thôi, mình đang đứng trên lề đường ha. Đó, anh em có thể nghe được thấy. Đây sẽ là trường hợp dễ nhất cho cái khả năng chống ồn của cái mic này. Mình đang đứng ở một cái không gian rộng, tương đối ít ồn. Lâu lâu sẽ có một cái xe chạy qua, giống như là anh em, ví dụ như anh em quay video trong nhà, anh em đang ngồi trong nhà và lâu lâu sẽ có xe chạy trên đường chạy ngang qua vậy. Thì hiện tại mình chưa có bật chống ồn, anh em có thể nghe được âm thanh môi trường nó khá là noise, và đặc biệt là có tiếng chim. Đó, vừa nói là có tiếng xe nè. Thì trong lúc này mình sẽ bật cái tính năng chống ồn lên. Đó, đèn màu vàng nó sẽ sáng lên và anh em sẽ có thể cảm nhận được rằng âm thanh môi trường nó sẽ dim nhẹ xuống. Mình chắc chắn là anh em vẫn sẽ nghe được tiếng gió, tiếng chim, rồi tiếng động cơ, xe máy xung quanh. Thì thường trong cái trường hợp này mình sẽ giảm cái gain của mic xuống một chút xíu và bật cái tính năng chống ồn nhẹ để anh em vừa có thể nghe được rõ giọng của mình và vẫn có một chút xíu âm thanh môi trường. Thì theo mình á, âm thanh môi trường thì không nên triệt tiêu nó hoàn toàn, nên có một chút xíu, giống như là tiếng chim nè, tiếng ở ngoài vườn nó sẽ có một chút noise nhẹ nhẹ để anh em cảm nhận được rằng mình đang ngồi ở đâu và không gian nó có những cái gì. Việc đó cũng tạo nên một cái điều thú vị trong cái âm thanh của anh em trong video của anh em. Và một cái đặc điểm kỹ thuật nữa, nếu như anh em triệt tiêu hẳn cái âm thanh môi trường thì chắc chắn rằng cái giọng của anh em nó sẽ bị méo đi. Tương tự như khu vực bên ngoài thì nếu như anh em muốn một cái không gian nó yên tĩnh hơn và âm thanh môi trường nó nhỏ hơn nữa thì bây giờ mình sẽ bật cái mức chống ồn thứ hai, nó sẽ mạnh hơn, strong á, nó mạnh hơn rất là nhiều. Thì tiện thay là vừa có một cái xe tải nó đang chạy và nó đang đậu ở khu vực này, anh em có thể nghe được. Chắc chắn rằng khu vực đây sẽ cực kỳ ồn so với cái phiên bản ban đầu. Thì bây giờ mình cũng sẽ bật tắt cái chống ồn để anh em có thể nghe được cái mức độ chống ồn nó sẽ đến đâu ha. Vì ngay khi mình bật nó sẽ có một cái tiếng cụp á, anh em để ý ha. Thì cái tay mình sẽ bật liên tục nè. Đó, đang mình mở lên nè. Thì bây giờ mình sẽ bật tiếp nè, tắt. Đó, thì anh em có thể nghe được là cái âm thanh từ cái xe tải á nó sẽ nhỏ đi rất là nhiều. Và thậm chí nếu mà mình giảm cái gain đi một chút xíu nữa khi mình edit á thì các bạn gần như sẽ không nghe thấy được cái âm thanh đó luôn. Thì tùy vào cái trường hợp anh em có thể sử dụng mức 1 hoặc là mức 2. Nếu như mà anh em ở ngoài khu vực ngoài đường á, khu vực ngã tư nó sẽ ồn hơn rất là nhiều thì có thể sử dụng mức 2. Ở khu vực mình đang đứng thì cũng ồn nhưng mà nó tương đối ít hơn.
Nếu như cái gu âm thanh của anh em là muốn có một chút âm thanh môi trường á, thì anh em có thể sử dụng mức 1 để nó có một chút xíu, một cái noise, có tiếng chim này nọ. Rồi bật lên mức 2 thì nó sẽ triệt tiêu gần như là hoàn toàn luôn. Ngay cả những cái âm thanh nó thật sự ồn, giống như là cái tiếng máy xe của cái xe tải đang dựng gần ở đây, thì anh em cũng không thể nghe được. Có rất là nhiều cái trường hợp anh em phải quay rộng như thế này, anh em đứng nhỏ xíu ở trong khung hình thôi, thì giống như là đi du lịch xong rồi có một cái chỗ rất là rộng, rất là đẹp đó, cameraman đứng rất là xa, anh em thu được nhiều cảnh và có thể diễn giải là tòa nhà này đẹp như thế nào. Nhưng mà khi mà anh em quay lưng đi như thế này, cameraman đứng ở phía xa, phía sau, thì có rất là nhiều những cái chiếc mic nó sẽ bị mất âm thanh luôn, do cái sóng truyền âm thanh của nó không có tốt. Thì mình đang thử test cái trường hợp là mình đang đi rất là xa này, tầm khoảng 8 đến 10 mét gì rồi, và mic thì đang đeo trên áo mình, còn cái âm thanh thì sẽ được ghi ở cái máy ảnh ở đây đó. Mình đang đi rất xa rồi, và mình chắc chắn với anh em rằng là anh em vẫn đang nghe được cái giọng của mình rõ ràng, vì tín hiệu âm thanh của DJI Mic Mini lần này nó rất là tốt. Và bây giờ mình sẽ thử một cái trường hợp nó khó hơn, thì mình sẽ đi thẳng vô trong khắc tên, đại loại là khuất một tấm tường, 2 tấm tường và một cái không gian nó khá là kín, để xem là đến cái mức độ nào thì DJI Mic nó sẽ bị mất tiếng. Ok, thì mình đang trên đường vào trong khắc tên ha, và âm thanh được ghi vào trong cái máy hình của anh cameraman ở đây nè. Đó, thì bây giờ mình sẽ đi thẳng vào trong khắc tên. Thì cái đường vào khắc tên thì nó sẽ cắt khoảng 1-2 tấm tường. Ok, khắc tên đang trang trí Noel khá là đẹp ha. Và mình chắc chắn với anh em rằng anh em vẫn đang nghe được cái giọng của mình khá là rõ ràng, tại vì mình test rồi mà. Ok, bây giờ mình sẽ đến một trường hợp khó hơn nữa. Rồi thì bây giờ cái trường hợp này mình sẽ vào trong thang máy và đi thẳng lên tầng 2, và anh cameraman vẫn đứng ở đây nha, đứng dưới tầng 1, tầng trệt. Ok, thì vào thang máy là ngay cả sóng điện thoại cũng rất là khó khăn để mà access vào trong đây. Đó, thì hiện tại ở đây là cách 2 tấm tường bê tông, ở đây là cửa kính nha, nó không phải là ban công nên rất là khó. Mình đang đi tới gần cái cửa của studio tinh tế rồi. Đó, đây, đứng ở khu vực này là đang cách 2 tấm tường bê tông rồi, bê tông, cả một cái cửa kính ở ban công nữa. Đó, rất là xa. Đến đoạn này thì khả năng cực kỳ cao là anh em đã không còn nghe được cái giọng của mình trong cái DJI Mic Mini này ở cái camera phía dưới. Mà nếu mà nghe được thì kinh khủng lắm á, tại cái này là lần đầu tiên mình test luôn, chứ mình chưa có test cái trường hợp mà đi cao như vậy. Ok, quay xuống dưới xem kết quả như nào. Thì cuối cùng đây là cái trường hợp mình gọi là đơn giản nhất và cũng thuận lợi nhất cho một cái mic. Mình đang ở trong một cái căn phòng tương đối to, có rất là nhiều đồ vật ở trong phòng để mà tiêu âm, rồi mọi thứ xung quanh nó yên lặng, nó không quá ồn ào, và anh em có thể nghe được cái giọng của mình, nghe được cái chất lượng âm thanh nó như thế nào. Trong suốt video này hầu như gần như là hình như là 100% là mình sử dụng DJI Mic Mini để mà thu âm. Anh em có thể nghe rất kỹ được chất lượng âm thanh của nó và tự có một cái đánh giá cho mình. Đối với cá nhân mình á, thì nó ở mức vừa đủ để anh em có thể làm hầu như tất cả mọi việc mà anh em cần, trừ những cái nhu cầu chuyên nghiệp, giống như là anh em có một cái set quay nó khá là nghiêm trọng, như là quảng cáo, như là TVC hay là những cái gì đó mà mang tính chất thương mại quá nhiều, thì anh em cần phải gắn mic lab. Anh em cần có một cái cổng 3.5 ở trên mic để mà gắn mic cài áo thì nó sẽ không đáp ứng được. Và nếu như anh em quay nó vào bên trong hay là để nó ở cái vạt áo sơ mi á, thì phần nào đó chất lượng thanh nó sẽ bị giảm đi. Mình không khuyến khích sử dụng trong những trường hợp đó. Anh em sử dụng sẽ tốt nhất khi gắn nó lộ thiên như thế này, nó nằm bên ngoài áo hoặc là cài ở khu vực cái nút áo thứ nhất, thứ hai của áo sơ mi. Đó là cái khả năng âm thanh của nó sẽ tốt nhất. Tất nhiên là mình sẽ không có chất lượng âm thanh tuyệt vời giống như là DJI Mic 2, chúng ta sẽ có chất lượng âm thanh 32 bit, rồi cái cảm giác khi mình nghe DJI Mic 2 á, nó sẽ trầm hơn một chút xíu, nó phù hợp với cái giọng của mình. Giọng của mình tông nó khá là cao và nghe nó hơi thé, mình không thích cái điều đó. Nhưng mà DJI Mic Mini á, nó sẽ rõ ràng. Đó là một cái ưu điểm mà mình đánh rất là cao. Mặc dù là không đúng cái gu âm thanh mà mình thích, nhưng nếu như anh em sử dụng DJI Mic Mini thì giọng của anh em nó sẽ cực kỳ rõ ràng. Nó trong để người nghe có thể nắm bắt được nội dung mà anh em đang nói là gì. Thì đây là một cái ưu điểm mà mình đánh giá rất cao DJI Mic Mini. Còn nhiều những cái vấn đề khác mà mình muốn nói về DJI Mic Mini, nhưng mà trong khuôn khổ một video trên tay thì mình sẽ không thể nào đi qua hết tất cả những cái vấn đề đó.
Nhưng có một cái vấn đề mà mình muốn để tới gần cuối để mà nói với anh em, đó là DJI Mic Mini nó có cái khả năng tự động điều chỉnh cái giới hạn của cái mức audio level khi mà anh em nói. Có nghĩa rằng khi anh em đang quay ở một cái môi trường nó khá là ồn và mic nhận ra rằng có khả năng âm thanh của anh em sẽ bị cháy, thì Mic Mini sẽ tự động giảm cái volume xuống để cho cái khoảng âm thanh của anh em đang thu nó vào trong cái mức an toàn. Và ngược lại, nếu như anh em đang ở trong một cái môi trường lý tưởng tương đối là im lặng và cái giọng của anh em nó đang bị nhỏ, thì Mic Mini sẽ tự động tăng cái volume lên để cho cái giọng của anh em nó rõ ràng và nó đủ âm lượng hơn. Và bên cạnh đó là Noise Cancelling. Thì Noise Cancelling thì nó sẽ đơn giản hơn, mình chỉ cần bấm một cái nút nguồn thì có thể kích hoạt ngay. Giống như những cái bài test mình đã đi ra bên ngoài, mình đứng ở ngoài đường, mình đứng ở nơi đông người, rất nhiều trường hợp để cho anh em thấy được là chất lượng âm thanh nó như thế nào rồi. Thì sau rất là nhiều những cái bài test đi lên ngoài, test nơi đông người ồn ào, và xuyên suốt cái video này anh em có thể nghe được cái chất lượng âm thanh từ DJI Mic, thì mình nghĩ rằng anh em cũng có một cái đánh giá riêng của mình về nó, về âm thanh, về đường truyền. Mình sẽ không quy chụp cái chất lượng âm thanh nó sẽ như thế nào và gây cho anh em nhiều cái hoang mang, nhưng mình có thể khẳng định với anh em về sự ổn định trong kết nối thì mình đánh giá rất cao một cái phiên bản giá chỉ bằng 1/2 so với DJI Mic 2, nhưng cái chất lượng về đường truyền nó rất tốt. Hầu hết tất cả những cái trường hợp mình sử dụng đều không bị mất kết nối, và mình phải test nó khó đến mức là 2 tầng lầu và mình đi một cái khoảng cách rất là xa thì nó mới mất sóng. Đó là một cái điểm mình đánh giá rất là cao. Đây là một cái tổ hợp làm cho anh em không cần phải suy nghĩ quá nhiều khi mà anh em cầm máy lên để thực hiện những cái video của anh em ghi âm và daily vlog chẳng hạn. Và cuối cùng mình nghĩ rằng nó sẽ phù hợp với đại đa số và gần như tất cả mọi người luôn Tại vì chúng ta sẽ có lên đến 4 phiên bản. Ở lần ra mắt này, DJI Mic Mini sẽ có 4 phiên bản, và phiên bản mình đang cầm trên tay là phiên bản mắc tiền nhất. Và mình đã bị sốc khi mà nghe cái mức giá của nó đâu đó khoảng 3.690.000, 1/2 số lại DJI Mic Mini. Và đối với mình nó cực kỳ hữu dụng. Không phải ai cũng cần một cái chiếc mic nó có chất lượng quá cao, có 32 bit loát. Thì thật sự ra mình cũng nhờ cái file 32 bit đó được nó cứu mấy lần. Nhưng mà đối với những cái nhu cầu bình thường, bạn là một người làm nội dung ở trên nền tảng đen hay là nền tảng đỏ hay nền tảng xanh gì đó, mình không quan tâm. Anh em làm hàng ngày với số lượng video nhiều, nó ở cái mức bình, không quá khó, thì chiếc mic này sẽ là một giải pháp cực kỳ an toàn. Và nếu như anh em không cần đến 2 mic, anh em cũng không sử dụng máy ảnh, chỉ sử dụng điện thoại thôi, thì anh em sẽ có một phiên bản nữa là một receiver, một mic. Nó sẽ cho cái khả năng kết nối nó đa dạng, gần như là gần bằng với cái này, chỉ thua là không có cái cây sạc và không có cái mic thôi. Và nếu như anh em chỉ sử dụng điện thoại thôi, chúng ta sẽ có một cái bản đơn chỉ có một cái mic thôi, và cái phiên bản đơn đó giá rẻ nhất nó chỉ có 1060 ở thị trường Việt Nam. Và cái phiên bản thứ tư đó là một cái bản đơn, nó hoàn toàn màu trắng như thế này. Đối với mình đây là một phiên bản nó tinh giản và nó có chút thời trang hơn. Chúng ta chỉ có 2 bộ phận thôi, một là một cái đế sạc này, hai là cái mic. Do là DJI Mic Mini không có bất cứ một cái cổng kết nối nào ở trên thân mic, cho nên là sẽ kèm thêm một cái đế sạc như thế này đó, để anh em để trên bàn. Và nếu như nhu cầu của anh em chỉ có sử dụng một mic thôi, thì đây sẽ là một cái phụ kiện nằm trên bàn, nhìn nó khá là hay ho. Mỗi lần anh em sử dụng xong, anh em có thể lấy ra để vào. Thì cái thao tác để vào này nhìn nó cũng khá là thú vị anh em ha. Thì theo mình, với cái mức giá này, anh em không cần phải suy nghĩ quá nhiều về những cái chiếc mic giá rẻ đến từ Trung Quốc không có thương hiệu, hay là có những cái thương hiệu nhưng mà nó không có được chứng minh trước đó. DJI Mic Mini, và đây là video trên tay với mình với rất nhiều những cái tâm tư. Mình sử dụng nó rất lâu rồi, với rất nhiều video rồi, và nó đã ẩn sâu ở trên YouTube của Tinh Tế từ một vài những video trước, và mình nghĩ anh em sẽ không thể nào nhận ra được. Ok, và cuối video mình cũng muốn cảm ơn VJ Shop, đơn vị đã cho mình mượn sớm cái sản phẩm này để thực hiện bài viết và video gửi đến anh em. Mọi cái thông tin về giá bán cũng như là liên quan đến nhà bán hàng mình sẽ bỏ ở trong cái bài viết, anh em có thể xem thêm. Và video đến cũng là hết rồi ha. Mình là Cáo đến từ diễn đàn tinh tế.vn. Xin chào và hẹn gặp lại.